Trong nhóm cư dân có một người phụ nữ đang khoe khoang. Chân tôi dài quá, khi tập giãn cơ không chạm tới chân thì phải làm sao? Tôi tiện tay trả lời. Đừng cố cắt chân xuống đưa cho tôi. Chân tôi ngắn, không kén chọn đâu. Nhưng kết quả vào ngày hôm sau, một đôi chân đầy máu được treo trước cửa nhà tôi. Trên mắt cá chân còn dán một tờ giấy, đôi chân mà cô muốn. Tôi đã mang tới rồi. Mặc dù tôi và cư dân ở phòng 1501, Liễu Như Yên, vốn không hợp nhau. Nhưng khi nhìn thấy đôi chân đầy máu đó, tôi vẫn bị đứng hình. Có cân ác vậy không? Tôi vội hít một hơi thật sâu. Sau khi bình tĩnh lại, tôi gọi số 110. Hello, có người vứt rác bừa bãi trước cửa nhà tôi. Loại này có thể báo cảnh sát không? Nửa giờ sau, hai cảnh sát đến. Sau khi kiểm tra, viên cảnh sát già nói với tôi, đây không phải chân thật. Đôi chân này được tháo ra từ mô hình người. Trên đó chỉ là sơn màu đỏ. Có lẽ là trò đùa ác ý của ai đó. Viên cảnh sát trẻ cũng bổ sung, dù là trò đùa ác ý, thì đây cũng là hành xấu rất xấu. Chúng tôi sẽ điều tra kỹ lưỡng và tìm ra nghi phạm, sẽ có câu trả lời cho cô. Sau khi tiễn cảnh sát đi, tôi tắc Liễu Như Yên trong nhóm cư dân. Phụ kiện đôi chân giả treo trước cửa nhà tôi là do cô tặng à? Chất lượng tệ quá, tôi không thích. Nếu tặng thì tặng thật đi. Ban đầu, tôi nghĩ cô ấy sẽ chửi tôi một trận, nhưng cô ấy lại không trả lời. Có lẽ sợ cảnh sát tìm tới nên cảm thấy áy náy chăng? Tuy nhiên, tối hôm sau, cô ấy thực sự đến gõ cửa. Vi Vĩ, tôi là Liễu Như Yên. Gần đây chúng ta có nhiều mâu thuẫn. Vì vậy, tôi đến để xin lỗi. Bạn có thể cho tôi vào ngồi chút không? Tôi vẫn cảm thấy nghi ngờ, nhưng vẫn mở cửa. Nhưng khi nhìn thấy khuôn mặt cô ấy, tôi xác nhận rằng cô ấy không đến để xin lỗi, mà là đến đóng giả ma để dọa tôi. Chỉ thấy trên mặt cô ấy đắp một miếng mặt nạ lớn, trông như một nữ quỷ giữa bóng tối. Tôi tỏ vẻ cảnh giác. Cô lại định giở trò gì đây? Cô cũng biết tôi là một người nổi tiếng trên mạng. Quý nhất chính là khuôn mặt này. Hôm qua phát trực tiếp cả đêm. Hôm nay mặt bị phù, chỉ có thể đắp mặt nạ để cứu chữa, đừng để bụng nhé. Tôi nhìn cô ấy, phát hiện không chỉ mặt bị phù, mà toàn thân cô ấy đều sưng phù đến mức không thể tin nổi. Hơn nữa, giọng nói cũng khản nặng. Chỉ có thể miễn cưỡng nhận ra là giọng một phụ nữ. Lúc này, cô ấy cầm túi hoa quả lên. Tôi thật lòng đến xin lỗi. Chúng ta đều là hàng xóm, không cần thiết phải cãi nhau mỗi ngày. Cô nói đúng không? Người ta cười hòa nhã, không dễ gì đánh. Tôi để cô ấy vào nhà. Nhưng sau khi vào nhà, cô ấy chỉ nói 2 lần xin lỗi, rồi cúi đầu im lặng. Tôi chờ đến phát bực, nhưng cũng không tiện đuổi cô ấy đi. Thế là bỏ mặc cô ấy, tôi vào nhà vệ sinh. Tuy nhiên, khi tôi đang ngồi trên bồn cầu lướt điện thoại, đột nhiên nhận được một thông báo trong nhóm cư dân, kính gửi các cư dân. Đêm qua trong khu vực đã xảy ra vụ án một phụ nữ sống độc thân bị giết hại. Vụ án này tương tự với chuỗi vụ giết người gần đây, nghi ngờ cùng một hung thủ gây ra. Cảnh sát nhắc nhở các cư dân hãy khóa cửa sổ và cửa ra vào cẩn thận khi ở nhà, không để người lạ vào nhà. Nếu gặp nguy hiểm, hãy gọi ngay cho cảnh sát. Tôi lập tức bị sốc. Trong khu vực xuất hiện kẻ giết người hàng loạt sao? Giây tiếp theo, hàng xóm Tống Vân bất ngờ nhắn riêng tôi, Vì Vĩ, cậu nghe nói chưa? Trong khu vực chúng ta vừa xảy ra vụ án giết người, mới vừa thấy tin. Trong lúc sốc, cậu có biết nạn nhân là ai không? Tôi chưa kịp trả lời không biết. Anh ấy đã nói ra, bạn trai tôi ở ban quản lý cư dân. Anh ấy vừa nhận được tin nội bộ. Người chết chính là Liễu Như Yên, người luôn không hợp với cậu. Đúng là đáng đời. Nói xong, anh ấy còn gửi một bức ảnh hiện trường. Một người phụ nữ nằm trong vũng máu, bụng bị đâm nhiều lỗ thủng. Mặc dù không nhìn rõ mặt, nhưng dáng người của người phụ nữ giống hệt Liễu Như Yên. Hơn nữa chiếc sườn xám mà cô ấy mặc, tôi cũng từng thấy trên người Liễu Như Yên. Lúc đó cô ấy còn khoe với tôi. Nhìn gì mà nhìn, cô muốn cũng không mua được đâu. Đây là do bạn thiết kế của tôi làm riêng cho tôi. Toàn thế giới chỉ có một cái này thôi. Lúc này, tôi hơi bối rối. Nếu người chết thật sự là Liễu Như Yên, vậy người đang ngồi trong phòng khách là ai? Đột nhiên, cửa nhà vệ sinh bị gõ vang. Vĩ Vĩ, sao cậu vào lâu thế? Bị rắc rối à? Cần tôi giúp không? Tôi sợ đến mức run lên. Nếu cô ta là hàng giả, vậy tại sao cô ta lại giả dạng Liễu Như Yên để tới nhà tôi? Có phải định giết tôi không? Người bên ngoài bắt đầu đẩy cửa. Sao không nói gì cả? Cậu không nói thì tôi vào đấy. Tôi vội vàng lên tiếng. Không sao, tôi hơi táo bón. Sắp ra rồi. Sắp ra ngay. Giọng cô ấy lại dịu xuống. Được, tôi đợi cậu ra.
Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Cô ấy vẫn chưa biết rằng tôi đã phát hiện cô ấy là hàng giả. Chỉ cần tôi giả vờ không biết thì sẽ không có vấn đề gì. Nghĩ tới đây, tôi cẩn thận mở cửa. Giả Liễu Như Yên thấy tôi ra ngoài, thở phào nhẹ nhõm. Tôi còn tưởng cậu ngồi bồn cầu quá lâu, mất mắt rồi chứ. Còn tôi chỉ cười xin lỗi, cùng cô ấy quay lại phòng khách. Sau khi ngồi xuống, Giả Liễu Như Yên cầm dao trái cây và bắt đầu gọt táo. Tôi cũng lấy hết can đảm. Liễu Như Yên, tôi chấp nhận lời xin lỗi của cô. Cũng để xin lỗi cô. Giờ cũng muộn rồi. Hay là cô về trước đi. Nhưng cô ấy bật cười. Không gấp, tôi còn một việc rất quan trọng. Việc gì vậy? Giả Liễu Như Yên đột nhiên đưa mũi dao hướng về phía tôi. Cậu không đọc thông báo nhóm sao? Trong khu vực chúng ta có người chết. Cậu biết người chết là ai không? Tôi lắc đầu mạnh. Trong lòng đã chuẩn bị sẵn sàng để chạy trốn. Cậu không biết sao? Người chết rất thân với cậu. Tôi nghĩ cô ấy sắp tiết lộ rồi. Lo lắng đến mức muốn hét lên. Nhưng câu tiếp theo của cô ấy khiến tôi đứng hình. Người chết là Tống Văn. Tôi hoàn toàn bối rối. Sao có thể chứ? Thầy tôi không tin. Cô ấy lôi ra một bức ảnh. Tôi có một người bạn làm ở đồn công an địa phương. Đây là ảnh anh ấy gửi cho tôi. Xác phụ nữ trong ảnh khác với bức tôi vừa thấy. Duy nhất điểm khác biệt là khuôn mặt của xác chết lộ ra giống hệt Tống Văn. Lúc này, đầu óc tôi hoàn toàn hỗn loạn. Chiếc sườn xám là của Liễu Như Yên, nhưng khuôn mặt lại là của Vân Vân. Đây chẳng lẽ là trò đùa ác ý nào đó sao? Tôi nhất thời không biết nên tin ai. Còn Liễu Như Yên vẫn tiếp tục nói, tuần trước, tôi mang chiếc sườn xám này đi giặt ở tiệm giặt là. Kết của ông chủ nói quần áo bị mất. Hóa ra là bị Tống Văn trộm mất. Từ lâu tôi đã nghi ngờ hắn không phải người tốt. Không ngờ còn là kẻ trộm. Khi cô ấy nói chuyện, Tống Văn vẫn liên tục nhắn tin cho tôi. Vĩ Vĩ, cậu cũng sống độc thân. Cố gắng chú ý an toàn nhé. Sao không trả lời tin nhắn của tôi? Bị dọa sợ rồi à? Hay tối nay tôi qua chỗ cậu ở? Chúng ta cùng nhau bầu bạn. Tuy nhiên, trước mặt Liễu Như Yên, tôi không dám nhắn tin. Rất nhanh sau đó, Tống Văn lại gửi thêm một tin. Anh đã trên đường tới rồi. Sẽ tới sớm thôi. Tôi sợ đến mức toàn thân run rẩy. Tuyệt đối không thể để Tống Văn và Liễu Như Yên gặp nhau. Dù ai là hàng giả, họ đều sẽ phát hiện ra rằng tôi đã vạch trần thân phận của họ. Đến lúc đó, tôi sẽ chỉ càng gặp nguy hiểm hơn. Lúc này, Liễu Như Yên đột nhiên hỏi tôi, Vĩ Vĩ, sao sắc mặt cậu khó coi thế? Cậu không khỏe à? Tôi vội vàng trả lời, không sao. Chỉ là vụ án giết người trong khu vực. Làm tôi sợ hãi thôi. Cô ấy bật cười. Nếu sợ hãi, tối nay tôi ở lại bầu bạn với cậu nhé. Tôi vô thức từ chối, không được. Phản ứng của tôi quá mạnh mẽ. Liễu Như Yên bắt đầu nhìn tôi kỹ hơn. Tôi ở lại bầu bạn với cậu không hay là sao? Cậu cảm thấy có vấn đề gì? Tôi bịa ra một lý do, tối nay tôi phải tăng ca, gọi điện thoại với đồng nghiệp sẽ rất ồn. Sẽ làm phiền cậu ngủ. Tuy nhiên, khi nghe xong, chẳng lẽ cô ấy đã nhìn thấu sự che giấu của tôi rồi sao? Cuối cùng, ngay trước khi tôi sắp sụp đổ, cô ấy mở miệng, được rồi, vậy tôi không làm phiền cậu nữa. Nói xong, cô ấy đứng dậy đi về phía cửa. Khi cô ấy rời đi, tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi bước tới tiễn cô ấy. Nhưng khi cửa chống trộm vừa mở, Liễu Như Yên lại dừng lại. Táo này là đặc sản quê tôi. Rất ngọt đấy, cậu thử xem. Tôi đành quay lại lấy táo. Nhưng, khi tôi vừa cầm của táo lên, cửa chống trộm đã đóng lại. Lúc này, hành lang đã trống không một bóng người. Tôi cũng thả lòng và ngã xuống đất. Nhưng chưa được bao lâu, cửa chống trộm lại bị gõ vang. Vĩ Vi, là Vân Vân đây. Tớ tới tìm cậu rồi, mau mở cửa. Tôi vội vàng nhìn qua mắt người đó đội một chiếc mũ lưỡi chai. Đây là món quà tôi tặng cô ấy vào sinh nhật năm ngoái, nhưng cô ấy vẫn cúi đầu, không cho tôi nhìn rõ mặt. Thấy tôi không trả lời, cô ấy trực tiếp gọi điện. Điện thoại của tôi cũng reo lên, nhưng tôi không dám nhận. Đột nhiên, tôi phát hiện người đó bắt đầu lắng nghe kỹ âm thanh bên trong nhà. Tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Nếu thật sự là Tống Văn, tại sao cô ấy lại làm như vậy? Tôi đợi thêm một lúc. Người ngoài cửa cuối cùng mất kiên nhẫn, quay người bỏ đi. Tôi lúc này mới thở phào, sau đó trở về phòng, nằm xuống giường. Tuy nhiên, khi tôi cảm giác có ai đó đang nhìn chăm chăm vào mình. Trong lúc tôi đang băn khoăn, đột nhiên nhớ ra một chuyện. Khi Liễu Như Yên rời đi, tôi không nghe thấy tiếng bước chân. Có nghĩa là cô ấy chưa hề rời đi. Vậy nên tôi bắt đầu tìm một ánh mắt đang nhìn mình. Cuối cùng, ánh mắt hướng về phía tủ quần áo. Đó chính là từ nơi đó mà đến. Cửa tủ hơi hé ra một khe nhỏ.
Tôi tiến lại gần để nhìn kỹ. Giữa khe hở, tôi bất ngờ nhìn thấy một đôi mắt. Tôi lập tức tỉnh táo, vội vàng lao tới chặn cửa tủ. Nhưng Liễu Như Yên dùng sức rất mạnh, đẩy tôi ra một cách dễ dàng. Không ngờ cậu phát hiện ra nhanh như vậy, thật là chẳng thú vị chút nào. Nói xong, cô ấy gỡ mặt nạ ra. Đó thực sự là khuôn mặt của một người đàn ông. Hắn chính là kẻ giết người hàng loạt. Nếu bạn cần tiếp tục phần sau hoặc chỉnh sửa gì, hãy thông báo nhé.